Và tiếp theo đây thì Phương Hằng sẽ trình bày với Ha, với một bài tân cổ được mang tên Ân Nghĩa Sinh Thành, nhạc Dương Thiệu Tứ, lời cổ Thanh Vũ. Xin mời cùng thưởng thức. Thank you.
một đời lắm luôn nhọc nhằn vì con chớ nghĩa ơn sáng trời cao trường tình cha mở ngõ ôi con tôi đã trưởng thành dù hôm nay con cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Phương Hằng rất nhiều.